Em chào mọi người, hôm nay em, hướng dẫn mọi người cập nhật cái tính năng mới của, MD Tool mà phiên bản 1.7.1. Do hông có thay đổi phiên bản cho nên là mình có cập nhật tính năng mới, thì làm sao để mình nhận được cái tính năng mới này thì mình, sẽ làm theo hướng dẫn của em ha. Cái tính năng mới là cái tính năng gì? Trong cái phần xây nền á, hiện tại mình có bổ sung thêm phần cao độ thiết kế thì mình chọn được nhiều cái cao độ, thiết kế và mình nội suy tai. Hiện tại là mình bổ sung thêm cái tính năng đó nhưng mà mình hổng có nâng, phiên bản lên, thì mình vẫn giữ là 1.7.1. Đầu tiên á thì, các anh chị và các bạn, sẽ, tắt Cát đi. Mình hổng có khởi động cái, phiên bản Cát nào hết. Rồi, mình, vào trong cái ổ C á, cái nơi mà mình, cài đặt của MD Tool á, cái thư mục MD Tool, có cái phần, Version. Các anh chị và các bạn nhấp chuột phải, mình, open với dạng, Notepad ha, open with. Rồi mình chọn Notepad để nó mở ra. Thì chỗ 1.7.1 này á, mình có thể sửa lại thành 1.6.9 cũng được. Rồi, mình Ctrl S để mình save lại. Rồi mình tắt đi. Thì mình sẽ mở Cát lên. Thì khi mà mình mở Cát lên á, thì nó sẽ có một cái thông báo là cái MD Tool của mình nó có phiên bản mới. Cần phải cập nhật thì các anh chị sẽ tiến hành cập nhật. Máy của em nó hơi yếu nên là mọi người chờ xíu nha. Rồi, thì khi mình vừa mở Cát lên nó như vậy thì nó sẽ có, cập nhật cho cái phiên bản này, bạn có muốn cập nhật hay không? Thì, mình, cập nhật mình chọn Yes. Rồi, như vậy thì, mình sẽ, bấm, cập nhật ha. Hiện tại thì, Cát nó sẽ đang mở cho nên là nó sẽ không thể cập nhật được, từ cái phiên bản này trở lên thì lúc nào mình cũng sẽ đóng Cát trước khi mà mình cập nhật hết, thì mình load Cát lại. Rồi mình chọn cập nhật thì mình chờ xíu là nó sẽ cập nhật xong. Rồi, vậy là nó đã cập nhật xong rồi đó. Ờ, anh chị và các bạn nào mà cập nhật không có được á, thì có thể nhắn lên group để, em, hỗ trợ mình cập nhật ha. Do là lúc trước cái nút mà để, quét cái cao độ nhiều cao độ tự nhiên á, thì nó lại, khó nhìn quá, các anh chị hổng có thực hành theo được, thì cái phiên bản này làm cho nó dễ nhìn hơn. Và em sẽ ra một cái video để, hướng dẫn cho các anh chị và các bạn, mình làm nhiều cao độ ha. Video đến đây là kết thúc. Cảm ơn các anh chị và các bạn.